Xin chào các bạn đã quay trở lại với Sang Review. Hôm nay mình sẽ unbox một cái Mi Band 3 mình mua ở trên Shopee giá 461.000. Video này mình làm cũng hơi lâu rồi nhưng mà hôm nay mình mới rảnh để up lên. Như các bạn thấy thì đây là của cửa hàng TCS nha. Mình mua là bản quốc tế. Cái này người nhà mình đã khui ra trước rồi nhưng mà cũng chưa có unbox đâu. TCS lúc nào cũng gói hàng như vậy hết. Để mình cắt ra cho các bạn xem. Cái đó là phiếu bảo hành, còn đây là Mi Band. Như những clip review khác thì các bạn đã biết Mi Band đóng gói như thế nào rồi. Mặt sau là thông tin sản phẩm, logo Mi. Cái này là giấy bảo hành này các bạn giữ cho kỹ tờ giấy này nha. Có tờ giấy này thì bên TCS mới bảo hành cho các bạn. Giá là 461.000. Bây giờ mình sẽ mở ra. Ở trên cùng là Mi Band 3. Dán tem bảo hành. Này mình quay bằng iPhone mà không biết sao nó không có tự focus, mình cũng không biết. Có vẻ như nó được bật sẵn rồi các bạn. Cảm ứng khá là nhạy nha, rất là đẹp các bạn. Cái màn hình của nó giống như là có một cái lớp kiến ở trên đó, nhìn nó nổi 3D lên đẹp lắm. Dây zin bằng cao su rất là mềm mịn. Sách hướng dẫn sử dụng bao dày luôn, đọc là mạch ẻ luôn. Dây sạc zin. Ok rồi, chỉ vậy thôi. Còn đây là một món phụ kiện, dây đeo kim loại cho Mi Band 3 nha. Cái này mình được chủ shop của cái video clip trước á, tặng cho mình, thì mình sẽ unbox cho các bạn xem luôn. Dây của mình là màu đen và cái lồng ở trong là màu xanh chuối, khá là nổi bật. Cái viền ở trên là bằng sắt nha các bạn. Cái phần dây thì nó sẽ không tốt như dây zin nhưng mà nó ở chất lượng là chấp nhận được. Mình sẽ lắp vào cho các bạn xem. Cái này lần đầu mình lắp cho nên mình cũng không biết lắp như thế nào. Nó có một cái khất ở một bên và một cái lẫy ở một bên, thì mình phải đút cái đầu vô cái khất trước rồi mình mới vô cái lẫy sau. Đây là lắp hoàn thành, rất là vừa khích. Theo mình cảm nhận thì cái dây này đeo rất là thời trang. Đó, như các bạn có thể thấy trên clip. Việc tháo ra thì mình bấm vô cái lẫy và mình đẩy cái Mi Band lên thì nó sẽ rời ra. Đeo những cái viền kim loại như thế này không có ảnh hưởng tới Mi Band 3 nha các bạn. Đó là cái lẫy sắt đó. Đây, những thông tin cơ bản lúc mà các bạn chưa có kết nối với điện thoại. Của mình mua là bản quốc tế, mặc định là tiếng Anh. Mình tính làm một cái video clip gọi là hướng dẫn cài tiếng Việt nữa nhưng mà mình nghĩ là không cần. Tại vì video clip hướng dẫn tiếng Việt nó đã rất là đầy đủ rồi.
mình sẽ để link ở dưới phần info các bạn xem ha. Giờ mình sẽ lắp vô dây mình đeo. Cái dây này mình sẽ đeo trong tương lai tới, chừng nào dây hư mình mới thay tiếp. Video của mình xin kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau của mình. Mình sẽ nói về một thiết bị giúp các bạn kiểm tra được là những thiết bị như là cục sạc, dây sạc có tốt hay không, có cung cấp đủ dòng điện hay là có hại cho thiết bị điện tử của bạn hay không. Đó chính là USB đo dòng. Xin cảm ơn các bạn.